Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ món gỏi cuốn làm tại nhà. Ở đây mình có dĩa thịt ba rọi luộc và dĩa tôm luộc, bún, đậu phộng rang, tương chấm gỏi cuốn, củ cải chua. Và đây là cái dĩa rau mình cuốn gỏi cuốn, rau thơm và hẹ mình trồng ở nhà nè các bạn. Mình mới hồi nãy cắt vào. Giá mình cũng làm ở nhà luôn. Chỉ có dưa leo và xà lách là mình mua ngoài chợ. Cây hẹ của mình hôm nay coi là ngon lắm các bạn. Và mình cuốn với cái bánh tráng hiệu Ba Cây Tre, sản xuất tại Mỹ Tho, Việt Nam. Nước sôi rồi, giờ mình luộc bún. Mình ăn bún hiệu này nè các bạn. Bún này là bún khô. Mình luộc khoảng 5 phút. Luộc khoảng 5 phút. Cái là nó thành bún tươi à. Giờ mình chờ cho nó sôi lên lại. Bún mình luộc được 5 phút rồi nè các bạn. Bây giờ mình tắt lửa, cái mình đậy nắp thêm 5 phút nữa. Rồi mình mới đổ ra xả nước lạnh. Bún mình đã chín rồi, bây giờ mình lấy ra mình xả nước lạnh. Mình xả cho sạch hết cái nước đục này nè các bạn. Xả cho tới nước trong luôn. Thì lát cái bún của mình nó tươi, nó nhìn ngon lắm. Mình trộn lên cho nó ra hết mấy cái nước đục á. Tắt nước. Nó sạch trơn rồi nè các bạn. Với lại cái bún của mình cũng hết nóng rồi. Nước cũng trong luôn. Đây mình tắt nước. Thịt ba chỉ này nè các bạn, mình luộc rồi mình để một ít muối, một ít bột ngọt và củ hành tây vào cho cái thịt của mình nó ngọt và thơm đó các bạn. Mình luộc cho chín rồi mình vớt ra. Nước sôi rồi, giờ mình luộc tôm nè các bạn. Đây, tôm của mình luộc vừa chín tới chứ đừng có luộc lâu quá, cái tôm của mình nó dai các bạn. Luộc 2 phao tôm. 2 phao tôm là khoảng 900g. Cho nó sôi, cái nó chín lên, cái là mình vớt ra liền. Mình đậy cái nắp cho 2 phút đến 3 phút. Giờ mình lặt ra một ít giá các bạn. Giá mình làm á các bạn, mình ăn cái mình để trong tủ lạnh đó. Ăn nhiêu cái giờ mình lấy ra mình lặt. Mình hổng rời mình để trong tủ lạnh nè. Mình làm một rổ đầy luôn. Rồi ăn hổng rời hết một tuần rồi, giờ còn cái tuần này 2 lớp chứ nó là 2 tuần, tức là 2 lớp. Mình ăn hết một lớp rồi, giờ còn một lớp dưới đây. Này, các bạn coi mình làm giá nè. Bây giờ mình lấy một ít
để mình làm gỏi cuốn. Mình cắt một chút ra cái đuôi và cái đọt đó các bạn, để mình cuốn. Mình cắt xong cái dĩa tôm luộc rồi. Thịt ba rọi mình luộc chín rồi nè các bạn. Bây giờ mình xắt mỏng ra để mình cuốn với gỏi cuốn. Mình cắt như vậy để một miếng. Cái thịt này là mình luộc với củ hành với lại muối, chút nêm các bạn, cái thịt của mình nó thơm. Cái thịt nạc này mình làm một ít để mình cuốn cho con gái mình ăn. Tại con gái nó không có chịu ăn cái thịt ba rọi này, cho nên mình phải làm 2 phần thịt. Một cái nạc, một cái ba rọi. Có một chút xíu vậy nó cũng không ăn nữa các bạn. Mình cắt như vậy để lát cuốn cho con gái. Rồi cái miếng này mình cắt thêm luôn. Rồi xong một phần dĩa thịt luộc. Mình sắc xong cái dĩa thịt luộc rồi nè các bạn. Giờ mình chảo nóng, mình cho một ít dầu vào. Mình làm tương đó các bạn, để chấm với gỏi cuốn. Mình cho một ít củ hành trân châu đó các bạn, củ hành trân châu nè. Ăn cũng giống củ hành tím nhỏ của mình nhé. Mình cho nó thơm lên. Mình cho cái tương ăn phở này nè các bạn, cái tương làm gỏi cuốn á. Mình cho cái đậu phộng này nè các bạn, cream đậu phộng. Mình cho cái đậu phộng này vào. Làm cái tương ăn phở này á, mình cho cái đậu phộng này vô ngon lắm các bạn. Hai muỗng đầy. Cho 2 muỗng đầy. Đó là một chén gần 1 chén nước cốt dừa các bạn. Mình sẽ quậy đều luôn. Mình nấu cho cái đậu phộng này nó tan, nó hòa quyện với cái tương của mình á. Để mình chấm với lại gỏi cuốn. Mình cho một ít đường vào. Tại vì cái này mình tương hơi mặn á, cho nên mình cho 2 muỗng đường, 2 muỗng đầy á các bạn.
Rồi mình nấu cho sôi, rồi cái mình nêm coi vừa ăn không. Nếu mà còn hơi mặn á, thì mình cho một ít đường nữa, còn nếu vừa ăn rồi thì mình không cần nêm thêm cái gì vào. Rồi mình quậy đều lên cho nó sôi. Cái đậu phộng nó tan ra, nó quyện vào với cái tương của mình rồi nè các bạn. Vừa ăn chấm vậy là vừa rồi, không có lỏng mà cũng không có đặc nữa. Chấm với cái gỏi cuốn để mình nêm nha. Hơi mặn một tí, mình cho thêm một ít nước nữa. Mình cho thêm một ít nước nha các bạn. Hồi nãy mình cho 2 muỗng đường đầy rồi, bây giờ mình cho thêm một muỗng nữa. Rồi vậy là vừa ăn đúng rồi đó. Để mình nêm lại nhé. Dừa ăn ngon rồi các bạn. Thơm mùi nước dừa, béo béo. Thơm mùi tương. Rồi giờ nó sôi là cái mình tắt lửa. Sôi rồi nè, bây giờ mình tắt lửa. Giờ mình cắt bánh tráng để mình cuốn gỏi cuốn á các bạn. Mình để bánh tráng bên đây, mình nhúng nước. Nước này mình lấy ấm ấm. Và mình làm thêm một cái nữa để mình một lát cái mình làm xong cái này thì cái kia nó vừa các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ cuốn. Cây rau húng cây nhà mình nè các bạn. Mình cho một ít dưa leo, giá, bún và một ít thịt, tôm, mình cho một ít hẹ. Mình cuốn bún ít thôi. Xong một cái cuốn gỏi cuốn của mình nè các bạn. Xong một
cái cuốn gỏi cuốn đủ màu sắc xanh đỏ. Cái gỏi cuốn nhìn ngon các bạn ha. Dạ, mình cuốn được nhiêu đây nè. Rồi giờ mình cuốn. Cho cái hẹ vào. Đây là cái cuốn thịt nạc cho con gái với tôm. Cái dĩa gỏi cuốn cho con gái, cuốn cho con gái 4 cuốn. Giờ mình mình để đậu phộng vào tương để mình chấm gỏi cuốn ăn đó các bạn. Mình cho một ít đậu phộng vào và một ít đồ chua, củ cải chua các bạn. Và ớt xay nè các bạn. Mình cho một ít ớt xay. Và các bạn nào ăn cay thêm nữa thì lấy cái ớt tương này nè các bạn nha. Mình cho một ít vào. Rồi mời các bạn ăn gỏi cuốn với mình nha. Mình thì ăn cái gỏi cuốn với cái thịt ba rọi. Ngon quá các bạn. Cái gỏi cuốn mình cắn miếng tôm rất là ngọt. Miếng thịt rất là béo. Cái tương thì cay cay, ngon lắm các bạn. Cảm ơn các bạn xem video Hải My Chen cuộc sống Mỹ. Chúc các bạn một ngày thật vui vẻ, nhiều sức khỏe, bình an. Hẹn gặp các bạn video tiếp theo. Bye bye.